Đây là những đôi giày và bạn nào đi giày thì có một cái hiện tượng rất khó chịu, đó là mùi hôi chân, mùi hôi giày. Nguyên nhân tại sao nó lại hôi chân, hôi giày? Đó là do chúng ta đi giày và đi tất nó kín trong một cái môi trường rất kín như thế này, và cái chân của chúng ta nó ra mồ hôi, và khi mà nó không thoát được ra, nó không thông thoáng thì nó sinh ra các cái mùi cực kỳ khó chịu. Vậy làm sao để chúng ta có thể xử lý được cái mùi như thế này? Thì hôm nay mình sẽ đưa ra cho các bạn một cái giải pháp, đó là một chiếc máy. Đây là một chiếc máy sấy giày. Đấy, máy sấy giày các bạn nhá. Và đây là một chiếc máy mà liên kết với hãng Xiaomi khá nổi tiếng của Trung Quốc sản xuất. Và chúng ta sẽ xem chiếc máy sấy giày này nó có những cái gì. Đây là một chiếc máy nguyên cell, nguyên hộp mà mình mới mua. Với giá mà mình mua nó rơi vào khoảng gần 500 ngàn các bạn nhé. Đây, các bạn nhìn thấy chưa? Wow. Phải nói là thiết kế của nó khá đẹp luôn các bạn ạ. Một cái màu trắng, không phải là trắng quá, mà nó là một cái màu trắng đục. Nó cực kỳ sang trọng luôn. Mình cảm nhận nó cực kỳ sang trọng. Trước thì mình cũng có review cho các bạn một chiếc máy sấy giày rồi, cũng của Trung Quốc sản xuất, nhưng mà nó là cái hàng trôi nổi. So với cái hàng này thì mình thấy là cái thiết kế của cái con này đẹp hơn rất nhiều. Đây cái mã của nó này, M39 này. Công suất tiêu thụ của nó rơi khoảng 120W này. Đây là kích thước của nó này. Nó rơi vào khoảng 182 x 192 và x 62 mm. Cũng khá xinh xắn các bạn ạ. Thì trên mặt của nó thì các bạn nhìn thấy nó có một cái màn hình gồm có 3 cái nút bấm để điều khiển đây. Và chúng ta muốn sấy, chúng ta gạt cái này lên này. Đây là hai cái tay của nó này, gạt lên. Và cái tay của nó thì chúng ta có thể kéo dài. Đấy các bạn thấy không? Có thể kéo dài ra tùy theo cái kích thước của cái giày của chúng ta. Ngoài ra thì các bạn có thể thấy ở đây nó có một cái tay xách. Nó làm bằng da các bạn ạ. Cái này là da công nghiệp thôi, nhưng mà nhìn trông cũng sang trọng hẳn. Và các bạn có thể sử dụng cái tay này để chúng ta treo lên rất chi là gọn nhẹ. Hoặc chúng ta vẫn có thể sử dụng cái này để chúng ta sấy bằng cách chúng ta kéo cái tay cầm này dài ra tí này. Đấy, các bạn để giày xuống dưới này và chúng ta treo nó lên. Chúng ta treo nó ở một cái bức tường nào đấy. Và khi mà chúng ta đi về thì chúng ta chỉ cần để giày vào thôi. Rất chi là tiện luôn. Đây, về cái dây của nó thì mình nhìn thấy là nó cũng xịn sò các bạn ạ. Dây thiết kế cực kỳ xịn sò luôn, có cả nắp chụp nhá. Rồi, bây giờ mình cắm điện được rồi. Các bạn muốn bật lên thì các bạn sẽ nhấn giữ cái nút ở giữa này các bạn nhé. Các bạn nhấn giữ một lúc. Đấy các bạn nhìn thấy không? Nào bắt đầu là quạt nó quay và hơi nóng nó sẽ thoát ra mấy cái lỗ này. Thì các bạn nhìn thấy cái màn hình bắt đầu nó lên này. Thì cái màn hình này nó sẽ hiển thị cho chúng ta về cái thời gian để chúng ta cài đặt. Và hai cái nút hai bên là cộng trừ để chúng ta có thể tăng giảm thời gian. Đây, cái thời gian thấp nhất là 1 giờ này. Có nghĩa là sau 1 giờ thì nó sẽ tự tắt cho chúng ta. Xong rồi bấm một lần thì lên 2 giờ này, 4 giờ này, 6 giờ này, 8 giờ này. 8 giờ là cao nhất các bạn nhé. Rồi thì cách sử dụng của cái này thì cũng khá đơn giản thôi. Thì các bạn nhìn thấy ở đây này, ngoài cái hơi nóng nó thoát ra thì ở đây nó sẽ còn có một cái đèn. Đây các bạn nhìn thấy ở đây nó có một cái đèn gọi là cái đèn cực tím này. Cực tím ở đây là mục đích là để cho nó khử trùng giày nhé. Ở hai bên nó đều có cái đèn cực tím này. Và cách sử dụng thì đơn giản thôi. Các bạn sẽ dựng cái tay này lên. Đấy, các bạn dựng nó lên. Sau đó là chúng ta bỏ cái giày vào. Ví dụ giày trẻ con chúng ta chụp nó vào. Chụp vào đây này. Rồi sau đó chúng ta sẽ nhấn giữ để bật lên. Khi mà bật lên rồi thì chúng ta sẽ chọn thời gian để chúng ta chạy máy. Nếu như mà giày bình thường một ngày chúng ta đi về thì mình khuyên các bạn nên để 1 đến 2 giờ thôi. Các bạn không nên để lâu, bởi vì nếu như các bạn để lâu thì giày nó đã khô cong rồi và máy nó vẫn chạy thì hơi nóng nó vẫn thoát ra, dẫn đến là đối với các cái giày da thì có thể là nó làm hỏng da, nó làm nứt da. Nên là tùy theo cái giày các bạn để nó một cái khoảng thời gian cho nó phù hợp nhé. Như thông thường mình đi làm về thì mình hay để là từ 1 giờ đến 2 giờ thôi. Còn đối với giày mà đi mưa hoặc đi ẩm ướt nhiều thì chúng ta có thể tăng thời gian lên 4 hoặc 6 hoặc 8 giờ. Và khi mà chúng ta cài đặt xong giờ rồi thì chúng ta cứ để đấy thôi. Nó sẽ tự chạy và sau khoảng thời gian cài đặt, ví dụ như là 1 giờ thì tự động nó sẽ tắt đi cho chúng ta. Đối với cái giày người lớn thì các bạn có thể kéo cái này nó lên cao lên. Đấy các bạn thấy chưa? Kéo cái này lên cao. Giày người lớn hoặc là chúng ta sử dụng sấy bốt thì chúng ta kéo nó cao lên, không chúng ta sẽ cho nó vào thôi.
Thực ra thì sử dụng nó cũng không có gì phức tạp cả, và chúng ta cũng tiếp tục bật lên và cài thời gian và cứ thế để thế là nó chạy thôi. Đây các bạn thấy đây, các bạn có thể xem về cái công suất tiêu thụ nó nhé. Máy đang chạy này thì công suất tiêu thụ nó rơi vào khoảng 133W này. Đây các bạn thấy đây, mình đã mở tung cái máy sấy giày ra rồi các bạn nhé. Phải nói là cái hàng này hàng chất lượng cao đấy các bạn ạ. Nhựa hoàn thiện cực kỳ xịn sò luôn. Và cái việc nó bắt bằng 4 con ốc này, lại còn có cả cái ngành như này, cực kỳ chắc luôn. Đây các bạn nhìn thấy này, cái ngoàm của nó này. Nên là khi mà tháo ra cũng khá vất vả đấy. Thì đây là cái nội thất bên trong của nó các bạn nhé. Thì nó gồm có một cái quạt này. Cái quạt này chính là nó sẽ thổi gió này. Nó sẽ thông qua một cái con sấy nhiệt nằm ở đây. Và nó sẽ đi qua hai cái ống này, nó đi lên. Đó, nó đi lên hai cái ống này. Còn dưới nó là cái bo mạch. Giờ bây giờ mình sẽ tháo nốt để cho các bạn xem cái bo mạch này. Đây là cái mạch bên trong của nó các bạn nhé. Thì đây là cái mạch này, các bạn nhìn thấy ở đây nó hiển thị bằng cái dạng LED 7 đoạn này. Đây là các cái IC, các cái chip để điều khiển nó này. Mình thấy là cái mạch của nó khá xịn đấy các bạn ạ, mạch xịn sò đấy. Mạch này là mặt chất lượng cao này, phíp thủy tinh này. Đây, các bạn nhìn thấy rõ mã số của các con ở trên mạch rồi đúng không? Đây này, rất chi là rõ ràng luôn. Có con này thì nó bị xóa số rồi. Mình thấy là mua cái hàng này là hàng chất lượng đấy, khá đáng đồng tiền mất gạo. Đây, mình đã tháo tung cái nắp này ra rồi. Thì các bạn nhìn thấy bên trong này nhá, nó sẽ có một cái quạt này, nó thổi cái hơi nóng từ cái dây mây so này. Đây là cái cụm dây mây so các bạn nhé. Các bạn nhìn thấy này, bên trong nó có dây mây so này. Thì các bạn nhìn thấy ở đây nó sẽ có hai cấp bảo vệ này, gồm có cái dơ len nhiệt bằng đồng này, các bạn nhìn thấy chưa? Dơ len nhiệt bằng đồng này, và một cái con cầu trì nhiệt. Đấy, cái con cầu trì nhiệt là cái con tròn trắng trắng ở dưới này, các bạn nhìn thấy chưa? Con trắng trắng này, đây là con cầu trì nhiệt nhé. Khi mà nó nóng quá thì là nó sẽ ngắt cái dơ le để nó luôn luôn giữ ở cái nhiệt độ khoảng 40 cho tới 50 độ C. Còn nếu mà nó quá đà, nó nóng quá, không kiểm soát được thì lúc này cái cầu trì nhiệt kia nó đứt là coi như là ngắt luôn. Rồi, mình cũng vừa mới chia sẻ cho các bạn một chiếc máy sấy giày của một cái hãng mà liên kết với Xiaomi, một thương hiệu nổi tiếng của Trung Quốc sản xuất. Thì các bạn thấy có đáng mua không ạ? Thực ra là đối với mình thì chiếc máy này cực kỳ đáng mua, bởi vì con của mình cái giày của chúng nó hôi quá. Nhưng từ khi có chiếc máy như này thì giày của chúng thơm tho hơn rất nhiều rồi. Tuy nhiên với chiếc máy thiết kế màu trắng này thì đẹp thật, nhưng mà sau một thời gian sử dụng thì mình cảm nhận nó cũng có cái độ bám bẩn của nó các bạn nhé. Bởi vì đi giày mà, giày thì nó sẽ đen, nhất là cái giày da mà đánh xi này. Đấy, thỉnh thoảng quẹt vào thì sau một thời gian thì nó cũng hơi bẩn. Ngoài ra thì cái máy này khi mà nó chạy ấy, cái quạt gió của nó thì mình thấy là nó cũng hơi ồn. Kể như là nó giảm tiếng ồn đi thì nó sẽ tốt hơn, nhất là khi mà máy chúng ta chạy vào ban đêm ấy, mà tiếng ồn như thế này thì cực kỳ khó ngủ luôn. Thì mình thấy là nó có hai cái nhược điểm đây thôi, dễ bẩn với ồn thôi, còn lại thì mình thấy là ok, đáng mua các bạn ạ.